hôm nay Uni bay sang Hàn chơi một chút nha, chứ ở Thái mãi thì cũng hơi chán đó. Tháng 2 năm 2024, một tài khoản Instagram mới toan chưa đăng nổi một bài đã cán mốc 900.000 follower chỉ trong vài tiếng. Đó không phải là tài khoản của một hãng đĩa lớn, cũng không phải của một tập đoàn giải trí lâu đời đó. Đó là tài khoản của một công ty do chính một idol 27 tuổi làm chủ tịch kiêm CEO, đó chính là Lisa. Và công ty đó sau này khiến cả showbiz Hàn phải ngoái nhìn nha. Cái tên ngắn gọn thôi mà chất chơi, L-Cloud. Mấy cưng có bao giờ tự hỏi tại sao một cô gái từng bị réo tên bằng những từ không mấy dễ nghe như lười biếng, hết thời, giữa hơi hào quang cũ, lại đứng dậy dựng hẳn một công ty riêng và tự xưng CEO không? Hôm nay Uni kể hết cho nghe. Từ cái tên L-Cloud nghe đã thấy có mùi tiền, cho tới lý do vì sao càng dính scandal Lisa lại càng leo cao hơn. Trước khi bước vào chuyện làm ăn, phải nhắc lại một chút cho công bằng. Lisa tên khai sinh là Lalisa Manoban, sinh năm 1997 tại Buriram, Thái Lan. Ô, lại là Thái Lan này. Bay sang Hàn rồi mà vẫn dính Thái Lan ha. Năm 13 tuổi cô rời nhà sang Hàn là một thực tập sinh nước ngoài đầu tiên của YG Entertainment. Không bà con không hạ Hàn, không nói được tiếng Hàn. Một mình cày cuốc suốt năm trời mới được ra mắt cùng Blackpink năm 2026 mà thôi. Chuyện tuổi thơ để dịp khác kể chi tiết hơn. Giờ vào thẳng phần hấp dẫn nhất. Tháng 12 năm 2023, YG thông báo Blackpink gia hạn hợp đồng nhóm, nhưng có một điều khoản khiến cả cõi mạng dậy sóng. 4 cô gái được phép tự ký hợp đồng cá nhân với bất kỳ ai mà họ muốn có hoạt động solo. Nói cách khác, YG giữ nhóm, còn sự nghiệp riêng thì ai lo phần nấy. Jennie nhanh tay lập Odd ATL trước, Jisoo lập Blimsu cùng anh trai, còn Lisa cô im lặng đúng kiểu của một người đang âm thầm tính chuyện lớn. Rồi đến ngày 8 tháng 2 năm 2024, cái tên L-Cloud chính thức xuất hiện, không phải một người label nhỏ do công ty mẹ đứng sau chống lưng, mà là công ty riêng của Lisa do chính cô làm chủ. Trên trang web của L-Cloud có một câu tự giới thiệu khiến không ít người phải nhướng mày. Lisa được biết đến là thành viên của Blackpink, đã vượt qua nhóm với tầm ảnh hưởng toàn cầu ở mảng âm nhạc và thời trang. Về cơ bản, cô tự tay viết một dòng caption mà chính CEO của cô cũng chưa chắc dám viết, gan không cưng. Vậy nhưng các bạn biết phần thú vị nhất là gì không? Thời điểm Lisa tuyên bố câu đó, cô đang ở giữa tâm bão tranh cãi. Trước đó không lâu, màn trình diễn của cô tại hộp đêm Crazy Hot ở Paris, một sân khấu karaoke nổi tiếng của bởi phong cách táo bạo, khiến dư luận Hàn Quốc chia phe rõ rệt. Anti-fan thừa cơ hội chốt luôn một câu, đại khái là cô nàng có chút danh tiếng lại bắt đầu lười biếng hết đam mê âm nhạc. Nghe mà thấy vô lý, kiểu người ta còn chưa kịp nghỉ ngơi đã bị gắn mác nghỉ hưu non. Ấy vậy mà đúng lúc anti-fan tưởng đã xong việc, Lisa tung một cú lực kèo ngoạn mục, đã dựng hẳn công ty riêng để cầm trịch sự nghiệp. Kết luận cho giai đoạn này, bản lĩnh có thừa, tính toán đường dài rõ ràng, nhưng nhược điểm là chọn đúng thời điểm nhạy cảm nhất để tung tin, khiến không ít người ban đầu nghi ngờ đây chỉ là chiêu đánh lạc hướng dư luận, chưa chắc là kế hoạch nghiêm túc. Bây giờ nói tới độ chịu chơi của Lisa trong cách say L-Cloud, công ty này không đi theo lối mòn ký với một hãng đĩa lớn rồi làm nghệ sĩ dưới trướng của người khác như phần đông idol khác từng làm. Lisa hợp tác với RCA Records, một hãng thu quốc tế thuộc Sony Music, nhưng vai trò của L-Cloud vẫn là công ty quản lý gốc, còn RCA chỉ là lo phần phát nhạc của toàn cầu. Nói dễ hiểu, L-Cloud là công ty riêng của Lisa, RCA chỉ là đối tác mang giúp âm nhạc của cô ra thế giới. Ai giữ quyền quyết định cuối cùng khỏi cần hỏi. Tháng 6 năm 2024, Lisa tung single đầu tiên hậu L-Cloud mang tên Rockstar. Bài hát này hướng hẳn sang chất hip hop, ekip sản xuất toàn dân quốc tế. Hình ảnh khác hẳn thời còn dưới trướng YG. Đây chính là lúc câu chuyện quay ngắt 180 độ. Rockstar sau đó vươn lên vị trí quán quân trên Big Club Global US, tức là bảng xếp hạng toàn cầu nước Mỹ. Vậy nên lần tới khi ai đó hỏi với bạn rằng nghĩ khỏi công ty lớn là tự sát sự nghiệp, hãy nhớ tới cú Rockstar này. Năm 2025, Lisa phát hành album phòng thu đầu tay mang tên Alter Ego. 2 bài trong album Born Again và Dream đứng đầu bảng xếp hạng chính thức của Thái Lan. Album cũng lọt top 10 Billboard 200 tại Mỹ, một cột mốc không phải nghệ sĩ solo K-pop nào cũng chạm tới được. Mà nói tới thành tích của Lisa thì khỏi cần phải dài dòng, cứ liệt kê thôi cũng đủ nghe mệt. Tháng 11 năm 2023, cô là nữ idol K-pop đầu tiên gia nhập câu lạc bộ tỷ stream của Spotify, tức Billion Club. Cô cũng là nghệ sĩ K-pop đầu tiên thắng giải Best K-pop tại lễ trao giải lớn của MTV, gồm VMAs và EMAs. Từng đó thành tích đặt cạnh nhau đủ hiểu vì sao dòng chữ tự tin in trên website của L-Cloud không khoảng là nó khoác. Nhưng khoan chưa hết đâu nha, Lisa không chỉ dừng ở nhạc. Năm 2025, cô chính thức lấn sang điện ảnh, đóng vai trong mùa 3 của loạt phim đình đám The White Lotus trên HBO. Một idol K-pop bước thẳng vào một series được giới phê bình Mỹ theo dõi sát sao nhất, không phải là khách mời cameo mà là một diễn viên nghiêm túc. Về cơ bản, L-Cloud không chỉ là công ty âm nhạc, nó đang biến Lisa thành một thương hiệu giải trí đa lĩnh vực đúng nghĩa. Giờ tới phần mà nhiều người tò mò nhất, tiền đâu và quyền lực cỡ nào. Theo
nhiều nguồn ước tính, khối tài sản của Lisa đang dao động khoảng 40 đến 70 triệu đô la Mỹ và một trong những chuyên gia ngành giải trí cho rằng con số thật có thể còn cao hơn nếu cả tính hợp đồng quảng cáo và giá trị thương hiệu cá nhân chưa công bố. Cô sở hữu bất động sản tại Hàn Quốc, lẫn một dinh thự gần 4 triệu đô ở New York và đây mới là chi tiết khiến câu chuyện leo thang thêm một bậc. Tháng 7 năm 2026, Ella chính thức mở chi nhánh mới tại California, Mỹ. Sau khi hoàn tất đăng ký kinh doanh từ đầu năm, một công ty khởi đầu bằng vài tấm teaser bí ẩn trên Instagram giờ đã có văn phòng chính thức ngay tại kinh đô giải trí thế giới. Mà nói tới chuyện gây tranh cãi, Rockstar không chỉ ồn ào vì chất nhạc lạ tai, MV này còn bị cư dân mạng soi ra loạt điểm tương đồng với sản phẩm của nghệ sĩ khác, từ góc quay đến trang phục, khiến không ít người đặt dấu hỏi về khâu sản xuất. Cũng có ý kiến khen thẳng, bảo phong cách này chưa nghệ sĩ K-pop nào dám làm, và MV mang đậm chất Thái đến mức khán giả nhận ra ngay. Cắn khóe môi tranh luận đủ kiểu, nhưng phải công nhận một điều, dù khen hay chê, ai cũng phải bàn tán về nó. Đó chính là thứ mà dân truyền thông gọi là chỉ số được nhắc tên, còn với Lisa, có lẽ đó là mục tiêu cô đã nhắm tới từ đầu. Và mới đây, cú tweet đáng giá nhất tháng 9 năm 2024 tại lễ trao giải MTV VMAs, Lisa lần đầu tiên đơn phương độc mãi bước lên sân khấu quốc tế lớn với tư cách nghệ sĩ solo, không có ba người chị em đứng cạnh. Cô trình diễn ca khúc New Woman và Rock. Sau đó ẵm luôn tượng Moon Man thứ hai trong sự nghiệp ở hạng mục Best K-pop. Về cơ bản, đúng lúc anti-fan tưởng cô đã hết thời sau ồn ào Crazy Hot, Lisa lại một mình đứng trên sân khấu lớn nhất làng nhạc Mỹ và mang cúp về nhà. Cay không cay? Chuyện thương hiệu quảng cáo của Lisa đáng để nhắc riêng một đoạn vì nó cho thấy quyền lực thực sự nằm ở đâu. Cô từng là nàng thơ toàn cầu duy nhất của Sweden từ năm 2029. Gương mặt đại diện Marc Cosmetics, Bulgari, rồi sau này là Louis Vuitton và Nike. Nhưng sau ồn ào Crazy Hot, có thời điểm Silly bị nghi ngờ âm thầm giảm độ ưu ái, xóa bớt hình ảnh của cô trên các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc. Ấy vậy mà chỉ ít lâu sau, Louis Vuitton lại mời cô làm đại sứ mới. Một cánh cửa khép lại thì y như rằng có cánh cửa khác mở ra, kiểu vũ trụ thời trang cũng phải chừa cho Lisa một suất VIP riêng. Tới năm 2026, câu chuyện quyền lực của Lisa lại thêm một nấc mới. Cô góp mặt trong Hot Comedy của Met Gala, sự kiện thời trang được xem là đỉnh cao quyền lực của giới thượng lưu toàn cầu. Và đặc biệt hơn, Lisa trở thành nữ nghệ sĩ K-pop đầu tiên biểu diễn tại lễ khai mạc FIFA World Cup, kết hợp cùng Anita, Rima trong ca khúc chủ đề Go, trình diễn trước hàng tỷ người xem khắp thế giới. Từng một sân khấu họp đêm từng khiến cô bị chỉ trích. Giờ đây Lisa đứng ở sân khấu mà lượng người xem đông nhất hành tinh. Vậy nên lần tới khi ai đó bảo một scandal có thể hủy hoại sự nghiệp mãi mãi, hãy nhớ rằng với người biết cách xoay chuyển, scandal đôi khi chỉ là khúc cua, không phải điểm dừng. Kết luận cho cả hành trình này, từ một thực tập sinh nước ngoài không thân không thích ở tuổi 13 đến CEO của một công ty giải trí có chi nhánh xuyên hai lục địa, đáng nể không phải bàn. Nhưng nhược điểm có thể tự gọi là nhược điểm, là áp lực tự mình gánh vác. Giờ đây không còn ai để đổ lỗi hay dựa vào nữa. Ngồi ghế chủ tịch nghe oách, nhưng đồng nghĩa với việc mọi quyết định sai không có công ty mẹ nào đứng ra chịu trách nhiệm. Mà nói thiệt, ngồi phân tích đường đi nước bước của Ella, Uni cũng phải tự hỏi chính mình một câu. Uni ngồi đây kể chuyện người ta lập công ty, có chi nhánh ở hai nước, mà ví tiền Uni cuối tháng còn chưa nổi hai chi nhánh trong đầu. Để nghĩ ăn gì, thôi kệ, đời không phải ai cũng làm chủ tịch, có người sinh ra đi kể chuyện chủ tịch cho vui vậy đó. Còn nếu so độ nổi tiếng thuần túy, Lisa cũng không phải dạng vừa. Cô từng 3 năm liên tiếp 2019, 2020, 2021 đứng vị trí số 1 trong danh sách 100 gương mặt đẹp nhất châu Á do TC Keller bình chọn. Tài khoản Instagram của cô đạt mốc 100 triệu người theo dõi, trở thành nghệ sĩ K-pop đầu tiên làm được điều đó. Ba con số này gộp lại phải giải thích một phần tại sao các thương hiệu giành nhau mà Lisa bất chấp scandal, và vì sao ngay cả khi Ella vừa mở tài khoản, con số follower đã tăng bằng một chiến dịch marketing tốn kém của hãng khác. Mà so với hai người chị cùng nhóm tự lập công ty riêng, câu chuyện của Lisa có phần khác biệt rõ rệt. Jennie hay Jisoo đều đi theo hướng khá kín tiếng, ít công bố chi tiết vận hành công chúng. Lisa thì ngược lại, chọn cách phô ra ngay từ đầu, từ ảnh chủ tịch chất lượng trên trang chủ cho tới việc chạy quảng cáo công ty ngay trên đường phố Los Angeles. Có người khen đây là chiến dịch truyền thông khôn ngoan, có người lại cho rằng hơi phô trương, nhưng nhìn vào kết quả, chi nhánh California cho tới loạt hợp đồng quốc tế, khó mà nói cách của cô là sai. Có một điều đáng để mấy cân suy nghĩ thêm sau khi nghe hết câu chuyện này, phần lớn chúng ta đều nhìn một idol rời công ty cũ và nghĩ ngay tới rủi ro, tới mất chỗ dựa, mất ekip quen thuộc. Nhưng câu chuyện của Lisa cho thấy một hướng khác, đó là rời đi không phải lúc nào cũng vì hết được, đó là lúc mà người ta đủ tự tin để không cần công ty mẹ đứng phía sau. Còn với bạn, nếu có một ngày bạn tự đứng ra làm chủ một phần cuộc sống của chính mình, không còn ai đánh giúp, bạn có dám bấm nút bắt đầu như Lisa đã làm không? Để câu trả lời dưới phần bình luận, Uni hứa sẽ đọc, miễn là đừng ai bắt Uni trả lời câu đó trước, vì Uni vẫn đang nợ bản thân một kế hoạch dài hạn từ 3 năm nay rồi.